Bạn đã bao giờ nhìn lên bầu trời và tự hỏi liệu có thứ gì đó hay ai đó đang ở ngoài kia không? Năm 1977, loài người đã gửi một sứ giả nhỏ bé mang tên Voyager 1 rời khỏi trái đất, vượt qua các hành tinh khí khổng lồ, bay sâu vào không gian lạnh lẽo và tĩnh mịch, nơi ánh sáng mặt trời chỉ còn là một chấm le lói. Kể từ đó, Voyager 1 không ngừng gửi tín hiệu về, là tiếng vọng âm thầm của nhân loại giữa vũ trụ bao la. Không chỉ là một thành tựu kỹ thuật, Voyager 1 là biểu tượng cho khát vọng khám phá không giới hạn, mang theo thông điệp bằng vàng, âm nhạc, hình ảnh và lời chào gửi đến bất kỳ nền văn minh nào có thể tìm thấy nó. Video này là hành trình trở lại với câu chuyện ấy, một câu chuyện vượt thời gian, vượt không gian và vượt qua cả ranh giới của sự tưởng tượng con người. Vào những năm 1970, khi loài người còn đang chập chững khám phá vũ trụ, một câu hỏi đã vang lên, liệu chúng ta có thể vươn ra xa hơn, vượt qua cả những biên giới cuối cùng của hệ mặt trời? Từ khát khao đó, chương trình Voyager đã ra đời, một sứ mệnh chưa từng có, đầy táo bạo và hoài bão. Ngày 5 tháng 9 năm 1977, Voyager 1 chính thức được phóng lên từ trung tâm vũ trụ Kennedy. Trong ánh sáng rực rỡ của động cơ tên lửa Titan 3E Centaur, hàng ngàn ánh mắt chăm chú dõi theo, không chỉ là một vụ phóng tàu, mà là một khoảnh khắc lịch sử. Lần đầu tiên loài người gửi một sứ giả tới tận rìa của thế giới mình biết. Chiếc tàu chỉ dài chưa đến 4 mét, nhưng chứa đựng những công nghệ tiên tiến nhất thời bấy giờ. Một hệ thống camera mạnh mẽ, các máy đo plasma, từ trường, sóng vô tuyến, tất cả đều được thiết kế để hoạt động trong môi trường khắc nghiệt của không gian sâu. Voyager 1 không đơn thuần là một thiết bị khoa học, mà là biểu tượng cho trí tuệ và lòng dũng cảm của nhân loại. Hãy tưởng tượng một thiết bị được chế tạo gần nửa thế kỷ trước, mà đến giờ nó vẫn hoạt động, vẫn lặng lẽ gửi tín hiệu về như nhịp tim bền bỉ của trái đất nơi xa xăm. Thời điểm ấy, trái đất vẫn còn trong chiến tranh lạnh, công nghệ chưa phát triển như ngày nay, nhưng con người đã nghĩ đến chuyện gửi đi một lời chào cho vũ trụ. Đó không chỉ là khoa học, mà là nghệ thuật của khát vọng. Voyager 1 mang theo Golden Record, chiếc đĩa vàng ghi âm thanh, âm nhạc, lời chào từ 55 ngôn ngữ, như một hộp thời gian gửi vào vũ trụ. Nếu có một nền văn minh nào đó ngoài kia, họ có thể biết rằng chúng tôi đã từng tồn tại, chúng tôi biết mơ. Và rồi, Voyager bắt đầu hành trình lịch sử của mình, bay về phía những gã khổng lồ khí khổng lồ, sao Mộc và sao Thổ, trước khi rời xa hệ mặt trời. Nếu hệ mặt trời là một sân khấu vũ trụ, thì sao Mộc và sao Thổ chính là những ngôi sao trung tâm, kỳ vĩ, dữ dội và đầy hấp dẫn. Chính vì vậy, chuyến ghé thăm hai hành tinh khí khổng lồ này của Voyager 1 không chỉ là mục tiêu khoa học, mà còn là cuộc hội ngộ định mệnh với những thiên thể đã luôn ám ảnh trí tưởng tượng của loài người hàng ngàn năm qua. Hãy tưởng tượng bạn lần đầu tiên nhìn thấy cơn bão vĩ đại trên sao Mộc, cơn bão lớn hơn cả trái đất, xoáy suốt hàng trăm năm, đỏ rực như con mắt mở to giữa vũ trụ. Và rồi, bạn chợt hiểu, chúng ta nhỏ bé đến mức nào trong đại dương thiên văn ấy. Voyager 1 đã tiếp cận sao Mộc vào tháng 3 năm 1979. Tại thời điểm đó, đây là chuyến ghé thăm gần nhất một tàu vũ trụ từng thực hiện tới hành tinh này. Những bức ảnh do Voyager ghi lại khiến giới khoa học kinh ngạc. Cơn bão lớn đỏ lừng danh hiện lên rõ nét, các lớp mây xoáy từng tầng lớp lớp tạo thành một bản giao hưởng màu sắc kỳ lạ, không giống bất kỳ điều gì từng thấy trên trái đất. Không chỉ dừng ở hình ảnh, Voyager 1 còn phát hiện một điều chưa từng biết, Io, một trong những vệ tinh của sao Mộc, còn núi lửa đang hoạt động. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử con người phát hiện núi lửa ngoài trái đất. Những bức ảnh cho thấy luồng khí phun trào hàng trăm cây số lên không trung Io, như một dấu hiệu rằng thế giới khác cũng sống theo nghĩa địa chất. Không chỉ khám phá, Voyager còn khơi dậy câu hỏi, nếu mặt trăng của hành tinh khác có núi lửa, thì liệu chúng có thể có đại dương, khí quyển, hay thậm chí là sự sống? Sau khi hoàn thành hành trình giao lưu với sao Mộc, Voyager 1 tiếp tục hướng đến sao Thổ, chúng kỳ bí với vành đai lấp lánh như dải lụa vũ trụ. Đến tháng 11 năm 1980, Voyager 1 bay sát sao Thổ và ghi lại những hình ảnh chi tiết chưa từng có. Vành đai của hành tinh này không còn là đường kẻ mờ như nhìn từ kính thiên văn trái đất, mà là cả một cấu trúc phức tạp với hàng ngàn vòng nhỏ, khe rỗng và sự tương tác từ vệ tinh lân cận. Voyager đã giúp phát hiện ra chi tiết đáng kinh ngạc. Các khe Cassini giữa vành đai không hề trống rỗng, mà chứa các hạt băng đá siêu nhỏ, phản chiếu ánh sáng mặt trời như bụi sao. Đây cũng là lúc giới khoa học bắt đầu nhìn nhận vành đai không chỉ là hiện tượng đẹp mắt, mà là chìa khóa để hiểu về sự hình thành hệ hành tinh. Cũng tại sao Thổ, Voyager 1 đã gặp gỡ vệ tinh Titan, một thế giới mù mịt khí methane và nitrogen, nơi người ta từng nghi ngờ có thể có đại dương hydrocarbon lòng. Dù thời điểm đó Voyager 1 không thể quan sát được bề mặt Titan vì tầng mây dày đặc, nhưng những dữ liệu khí quyển ban đầu đã mở đường cho nhiều sứ mệnh sau này, như Cassini hay Jan, quay lại để khám phá sâu hơn. Trong bóng tối dày đặc của Titan, ta lần đầu tiên cảm nhận được rằng có thể
chỉ có thể thôi, nơi ấy đang cất giữ một bí mật lớn về một thế giới chưa từng biết. Qua hai hành tinh khổng lồ này, Voyager 1 không chỉ cung cấp dữ liệu, mà đã thực sự làm thay đổi cách chúng ta hiểu về hệ mặt trời bên ngoài. Những vệ tinh từng chết, hóa ra sôi động. Những hành tinh từng nghĩ chỉ có khí, hóa ra chứa đầy tầng lớp của lịch sử vũ trụ. Tạm biệt sao Thổ, Voyager 1 không quay đầu lại. Từ đây, nó bắt đầu rời xa mọi hành tinh lớn, trôi dần về phía rìa hệ mặt trời, nơi sự sống của con người chưa bao giờ chạm tới. Sau khi tạm biệt sao Thổ vào cuối năm 1980, Voyager 1 bắt đầu đi vào vùng không gian chưa từng có dấu chân người, xa hơn bất kỳ tàu vũ trụ nào từng đi được. Không còn các hành tinh lớn làm điểm dừng, không còn nguồn năng lượng dồi dào từ ánh sáng mặt trời, Voyager 1 dấn thân vào một hành trình không định hướng, tiến vào khoảng không rộng lớn mà chúng ta gọi là biên giới cuối cùng. Từ trái đất, các nhà khoa học biết rằng bên ngoài quỹ đạo sao Hải Vương không phải là ranh giới của hệ mặt trời, mà còn một lớp bóng gọi là nhật quyển, heliosphere, một vùng không gian bao quanh bởi gió mặt trời, một dòng hạt điện tích chạy liên tục từ mặt trời ra khắp hệ. Đó là chiếc ô bảo vệ vô hình ngăn cản phần lớn tia vũ trụ và bức xạ từ vũ trụ xa xôi. Tưởng tượng như thể hệ mặt trời là một ốc đảo giữa sa mạc vũ trụ và nhật quyển là lớp không khí mỏng manh bao quanh. Khi Voyager 1 rời khỏi đó, nghĩa là nó đã băng qua bức tường vô hình và bước ra miền hoang dã của vũ trụ thật sự. Vào tháng 8 năm 2012, 35 năm kể từ ngày được phóng đi, Voyager 1 đã đạt đến một mốc lịch sử chưa từng có, trở thành vật thể đầu tiên do con người chế tạo chính thức đi vào không gian giữa các vì sao, interstellar space. Mốc này không đánh dấu bằng hình ảnh hay sóng radio rõ ràng, mà bằng một cú sốc sóng plasma khi các máy đo ghi nhận sự gia tăng đột ngột của mật độ plasma xung quanh tàu, đồng thời từ trường và năng lượng hạt biến đổi đáng kể. Một thời khắc giản dị nhưng kỳ vĩ khi khoảng cách từ Voyager 1 tới trái đất vượt mốc 120 đơn vị thiên văn, hơn 18 tỷ km. Không ai còn có thể phủ nhận, chúng ta đã vươn ra ngoài chính ngôi nhà vũ trụ của mình. Từ không gian giữa các sao, Voyager vẫn đều đặn truyền dữ liệu về trái đất. Tốc độ truyền cực chậm, khoảng 160 Mbps bit per second, chậm hơn gấp trăm lần so với mạng điện thoại đời đầu. Nhưng từng tín hiệu, từng dữ liệu đó lại là kho báu khoa học vô giá. Hãy tưởng tượng bạn ngồi ở trái đất, mở một bản nhạc mà mất gần 21 tiếng để phát. Đó là thời gian mà sóng radio từ Voyager 1 cần để truyền về trái đất, di chuyển ở tốc độ ánh sáng xuyên qua bóng tối vô tận. Thông qua những đo đạc từ Voyager 1, các nhà khoa học lần đầu tiên khám phá được tính chất thật sự của vùng không gian giữa các sao. Plasma, chất khí ion hóa chiếm phần lớn vật chất vũ trụ, có mật độ cao hơn dự đoán. Từ trường của thiên hà bắt đầu có ảnh hưởng mạnh mẽ. Và đáng chú ý nhất, vùng này không trống rỗng như từng tưởng tượng, mà đầy rẫy sóng điện từ vô hình lan truyền khắp nơi. Dữ liệu từ Voyager cũng cho thấy các vụ nổ mặt trời vẫn có thể tạo ra những cơn sóng xung kích truyền đến tận nơi tàu đang bay, cho thấy mức độ lan xa khủng khiếp của hoạt động mặt trời và mở ra hiểu biết mới về tác động của ngôi sao trung tâm đến không gian liên sao. Giữa bóng đêm vũ trụ, một tiếng thì thầm vang lên do một vật thể nhân tạo gửi về, như thể trái đất đang thở, bằng hơi thở của một chiếc tàu già nua giữa hư không. Có một điều kỳ lạ, dù đang ở một nơi xa xôi vượt ngoài mọi phạm vi kiểm soát, Voyager 1 vẫn giữ liên lạc với trái đất. Nguồn năng lượng đến từ những cục pin nhiệt điện sử dụng plutonium-238, loại nhiên liệu hạt nhân có chu kỳ bán rã kéo dài. Theo dự đoán, tàu sẽ có thể duy trì hoạt động ít nhất đến năm 2025, sau đó các hệ thống khoa học sẽ dần tắt, tín hiệu sẽ ngắt và Voyager 1 sẽ hoàn toàn im lặng. Nhưng đây không phải là sự kết thúc, mà là khởi đầu của một dạng tồn tại khác, một xác tàu mang trí tuệ loài người, tiếp tục trôi giữa các vì sao mãi mãi. Dựa trên quỹ đạo, Voyager 1 sẽ mất khoảng 40.000 năm nữa để đến gần ngôi sao tiếp theo, một khoảng cách tưởng như bất tận, nhưng cũng là minh chứng cho lòng kiên nhẫn vũ trụ. Voyager không cần trở về vì chính hành trình đó mới là thông điệp. Con người không ngừng đi tìm, không ngừng mơ, ngay cả khi biết rằng sẽ không có ai chờ ở điểm đến. Trong không gian giữa các sao, không có ngày đêm, không có phương hướng, không có sóng radio từ các vệ tinh, không có gì ngoài khoảng lặng sâu thẳm. Nhưng nhờ Voyager 1, khoảng không đó không còn là một bí ẩn tuyệt đối, nó đã có tên, có hình, có tiếng vang của một chiếc tàu đến từ hành tinh xanh. Giữa hàng tấn thiết bị điện tử, cảm biến và anten của Voyager 1 có một vật thể kỳ lạ và lặng lẽ, một chiếc đĩa vàng, không phải để thu tín hiệu, không dùng để đo lường, cũng không truyền dữ liệu, nó đơn thuần là một thông điệp, một biểu tượng, một tiếng gọi. Hãy tưởng tượng, nếu bạn chỉ có một cơ hội duy nhất để nói với vũ trụ rằng loài người từng tồn tại, bạn sẽ nói gì? Chiếc đĩa vàng ấy là kết tinh của một trong những hành động liều lĩnh, lãng mạn và đầy tính nhân văn nhất trong lịch sử khoa học. Được gọi là Golden Record, nó chứa âm thanh,
hình ảnh và lời chào từ trái đất gửi đến bất kỳ nền văn minh ngoài hành tinh nào có thể tìm thấy Voyager trong tương lai xa. Với đường kính khoảng 30 cm, đĩa được chế tạo bằng đồng mạ vàng nhằm tăng tuổi thọ và chống lại tác động của không gian sâu. Trong đó có những âm thanh giản dị mà kỳ diệu, tiếng sóng biển vỗ vào bờ, tiếng gió thổi qua rừng cây, tiếng trái tim con người đập nhẹ nhẹ, có tiếng của một đứa bé cười, tiếng hổ gầm, tiếng của một nụ hôn. Và tất nhiên, có âm nhạc từ Beethoven và Bach đến Chuck Berry và nhạc truyền thống Java, Mexico, Trung Quốc và Peru. Đó là giai điệu của nhân loại, không biên giới, không ngôn ngữ nào chiếm ưu thế. Giữa khoảng không lạnh lẽo, vô cảm của vũ trụ, Voyager mang theo những gì ấm áp nhất, sống động nhất mà trái đất có thể gửi đi, cảm xúc. Không dừng lại ở âm thanh, chiếc đĩa còn chứa 115 hình ảnh, từ cấu trúc ADN người, ảnh động vật, thực vật, đến hình ảnh của con người trong đời sống thường nhật, ăn uống, học hành, chơi đùa. Mỗi bức ảnh là một câu chuyện, một lát cắt về sự đa dạng và phức tạp của một hành tinh nhỏ màu xanh. Phần cuối cùng là 55 lời chào bằng các ngôn ngữ khác nhau, từ tiếng Hy Lạp cổ đại đến tiếng Việt, với thông điệp giản dị nhưng chân thành. Chúc các bạn mọi sự tốt đẹp, như lời thủ thỉ của cả một hành tinh gửi đến một sinh vật chưa biết mặt, chưa biết tên. Người chịu trách nhiệm chính cho chiếc đĩa là Carl Sagan, nhà thiên văn học thiên tài và cũng là người theo đuổi chủ nghĩa nhân văn sâu sắc. Với ông, đĩa vàng không chỉ là trò lãng mạn ngoài lề của một sứ mệnh không gian mà là trái tim của nó, một phần linh hồn của Voyager. Voyager có thể là một cỗ máy, nhưng đĩa vàng khiến nó trở thành một thông điệp sống, một nhà thơ trôi giữa không gian. Tuy vậy, có một nghịch lý kỳ lạ, cơ hội để một nền văn minh ngoài trái đất tìm thấy Voyager gần như bằng không. Không có hệ thống dẫn đường, không có tín hiệu phát ra thường xuyên để dễ dò tìm, Voyager chỉ trôi theo quán tính, trong không gian mênh mông, theo định luật hấp dẫn, không mục tiêu, không lời hứa hẹn. Nhưng với loài người, điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là hành động gửi đi một lời chào, không nhằm nhận lại điều gì, mà đơn thuần là tuyên ngôn cho sự tồn tại của chính mình. Chúng ta không tạo ra chiếc đĩa vàng vì chắc chắn ai đó sẽ nghe thấy. Chúng ta tạo ra nó vì chúng ta là những sinh vật biết hy vọng. Chiếc đĩa ấy, nếu ai đó thực sự tìm thấy, hàng triệu năm sau, từ một thiên hà xa xôi nào đó, sẽ là di vật cuối cùng còn lại của nền văn minh chúng ta. Một hộp thời gian không có hẹn ngày mở ra, nhưng luôn tồn tại như một lời nhắc nhở. Có một lần, một loài sinh vật nhỏ bé trên hành tinh xanh đã nhìn lên bầu trời và nói, xin chào, chúng tôi ở đây. Và đến một ngày, khi hệ mặt trời đã nguội lạnh, khi tất cả những công trình lớn nhất của loài người đã tan vào bụi sao thì biết đâu đấy, chiếc đĩa vàng kia vẫn còn trôi, giữa bóng tối bất tận, như tia sáng cuối cùng của trí tuệ và lòng nhân ái. Gần nửa thế kỷ trôi qua kể từ ngày Voyager 1 rời bệ phóng tại Florida, con tàu nhỏ bé ấy vẫn bền bỉ trôi đi, không cần la bàn, không có đích đến cụ thể, chỉ mang theo lời thì thầm của nhân loại trong màn đêm vũ trụ. Mọi dấu mốc lớn nhỏ trong hành trình ấy, từ những bức ảnh đầu tiên về sao Mộc, vành đai sao Thổ, đến bước chân vượt qua Nhật Quyền, đều góp phần định nghĩa lại cách con người hiểu về chính mình. Voyager 1 không chỉ là một sứ mệnh không gian, mà là tấm gương phản chiếu khát vọng sâu thẳm nhất của loài người, bước vào cái chưa biết mà vẫn can đảm tiếp tục. Dù đã hơn 46 năm trôi qua, Voyager 1 vẫn đều đặn gửi tín hiệu về trái đất, chậm chạp, yếu ớt, nhưng đáng kinh ngạc. Những tín hiệu đó không chỉ chứa dữ liệu plasma, từ trường hay sóng điện, mà chứa đựng một điều giản dị hơn nhiều, sự hiện diện, sự tồn tại lặng thầm nhưng kiên định của một sứ giả mà nhân loại từng gửi đi trong niềm tin và chưa bao giờ nhận lại gì ngoài chính cảm xúc của mình. Mỗi dòng dữ liệu từ Voyager là một viên gạch tiếp tục xây nên bức tranh về môi trường giữa các vì sao, nơi không trọng lực, không ánh sáng, không thời gian như ta từng biết. Không có Voyager, chúng ta sẽ không hiểu được cấu trúc thực sự của ranh giới hệ mặt trời, không thể tưởng tượng sức lan tỏa khủng khiếp của mặt trời, hay phát hiện rằng không gian giữa các sao hoàn toàn không trống rỗng. Khi Voyager vẫn lên tiếng, cũng là khi loài người vẫn còn một phần bên ngoài kia, dẫu chỉ là một cái chớp tín hiệu nhỏ bé giữa bóng tối vô tận. Tàu Voyager giờ đã dần yếu, nhiên liệu phóng xạ đang suy giảm, các thiết bị khoa học lần lượt phải tắt để tiết kiệm năng lượng. Theo ước tính, đến khoảng năm 2025, Voyager 1 sẽ rơi vào im lặng vĩnh viễn. Không còn tín hiệu, không còn dữ liệu, chỉ còn con tàu, một tượng đài cô độc trôi lơ lửng trong khoảng không giữa các vì sao. Nhưng hành trình của nó sẽ không kết thúc. Trên quỹ đạo ấy, Voyager 1 sẽ tiếp tục lang thang, có thể hàng triệu năm, vượt qua các ngôi sao, hành tinh, các đám mây bụi vũ trụ. Và biết đâu, một ngày nào đó, có một ai đó ngoài kia tìm thấy nó, một sinh vật thông minh, một nền văn minh xa xôi. Họ sẽ chạm tay vào chiếc đĩa vàng và lần đầu tiên trong lịch sử vũ trụ, họ sẽ biết rằng đã từng có một hành tinh nơi sinh ra con người. Sự im lặng của Voyager không phải là kết thúc, mà là một lời mời cho những tâm hồn biết mơ, biết tìm kiếm và dám tin vào những điều không thể. Voyager 1 đã truyền cảm hứng cho bao thế hệ nhà khoa học,
nhà thơ, nghệ sĩ và những người chẳng cần hiểu vật lý hay toán học mà chỉ cần một trái tim biết hướng về bầu trời sao. Nó đã mở ra cách nhìn mới về vũ trụ, không còn là thứ xa xôi, lạnh lẽo, mà trở thành bối cảnh trong một câu chuyện tuyệt đẹp, câu chuyện về con người. Và giờ đây, khi chúng ta kể lại hành trình đó, qua từng khung hình, từng dữ kiện, từng rung động, chúng ta không chỉ ôn lại một sứ mệnh không gian, chúng ta đang tiếp nối nó, giữ cho Voyager tiếp tục sống, không chỉ trong vũ trụ vật lý, mà trong trí tưởng tượng và ước vọng của hàng triệu người trên trái đất. Nếu bạn thấy hành trình của Voyager 1 cũng là hành trình của chúng ta, những người vẫn thắc mắc về bầu trời đêm, vẫn đặt câu hỏi, vẫn mơ mộng, thì hãy đồng hành cùng kênh Vũ trụ thú vị. Like nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến trái tim, share để nhiều người hơn nữa được biết đến hành trình kỳ diệu của Voyager. Và đừng quên subscribe để tiếp tục khám phá những bí ẩn vĩ đại nhất của vũ trụ, nơi có thể chúng ta không bao giờ chạm tới, nhưng luôn có thể cảm nhận bằng trí tưởng tượng và trái tim. Hành trình của Voyager 1 có thể đang trôi dần vào bóng tối, nhưng với mỗi lượt nhấn đăng ký, mỗi người cùng đồng hành, ánh sáng ấy lại tiếp tục lan tỏa, không chỉ giữa các vì sao, mà giữa lòng người.